hỏi đi. Ninh. Tôm trải tóc giúp mẹ nhé. Dạ. Nào, trải nào. Trời ơi, Tôm biết làm đấy, đây này, trải bên này đấy, đúng rồi, như thế. Đấy, trải tóc. Chị đầu chút thêm mình. Vâng ạ. Mẹ cảm ơn con. Đây nữa này, đằng trước. Mình nhuộm. Đây, đằng trước này. Đâu? Đây, trải đằng trước này. Mẹ cảm ơn con rồi. Ôm, mẹ yêu. Mẹ cảm ơn anh Tôm.